Liệu chiến tranh thế giới thứ hai có thể tránh được không? Hay nói cách khác, liệu nó có thể được ngăn chặn kịp thời không? Tôi tin rằng mọi người đều có câu trả lời của riêng mình. Dấu mốc bùng nổ toàn diện của cuộc chiến là ngày 1 tháng 9 năm 1939, khi quân Đức tấn công Ba Lan. Ngay sau đó, Anh và Pháp tuyên chiến với Đức. Đồng thời, khi nhắc đến việc chủ động tuyên chiến để rồi bị đơn phương đánh tơi bời, thì nước Pháp là người có tiếng nói nhất trong giai đoạn 1939 đến 1940. Rốt cuộc, tại sao lục quân số 1 châu Âu một thời lại yếu ớt đến mức không chịu nổi một đòn như vậy? Cuộc đại thoái lui Dunkirk nổi tiếng đã diễn ra như thế nào? Đây đều là những chủ đề mà chúng ta sẽ thảo luận kỹ lưỡng trong các tập tiếp theo của loạt video mới này. Xin chào mọi người đến với kênh Beam and Mer Military. Nếu bạn hứng thú với những chủ đề này hoặc đã rất am hiểu nhưng muốn có được những góc nhìn và quan điểm giải mã mới mẻ, khác biệt, thì chào mừng bạn theo dõi kênh của Tinh Vũ tôi. Được rồi, chúng ta chính thức bắt đầu thôi. Nội dung hôm nay của chúng ta sẽ chủ yếu xoay quanh góc độ của phe đồng minh về quá trình ký kết và ảnh hưởng của Hiệp ước Munich. Trong quá trình này, tôi cũng sẽ chia sẻ với mọi người về những yêu sách và thái độ hoàn toàn khác biệt của Anh và Pháp đối với Đức sau chiến tranh thế giới thứ nhất. Trong 20 năm giữa hai cuộc chiến, giai đoạn giữa hai cuộc thế chiến, hai nước lại có những bố cục chiến lược như thế nào tại châu Âu? Và cuối cùng, có lẽ là một góc độ mà bạn chưa từng nghe qua. Đó là việc mặc dù Anh và Pháp đều theo đuổi chính sách dung dưỡng, appeasement, nhưng họ lại có những thái độ và cách làm khác nhau trong suốt quá trình đó. Trước tiên, chúng ta hãy cùng xem bài diễn văn của Thủ tướng Anh Chamberlain sau khi ký kết Hiệp ước Munich. Thưa những người bạn tốt của tôi, đây là lần thứ hai trong lịch sử nước ta, một Thủ tướng Anh trở về từ Đức và mang theo nền hòa bình trong danh sự. Tôi tin rằng đây là nền hòa bình cho thời đại của chúng ta. Các bạn hãy trở về nhà và ngủ một giấc thật ngon lành và yên bình đi thôi. Câu nói cuối cùng quả thực mang đầy vẻ châm biếm nhỉ? Tôi đoán rằng Hitler khi nghe được những lời này có lẽ đã có thể ngủ một giấc thật ngon. Quan điểm của tôi về Hiệp ước Munich là đây là một hội nghị mơ mộng về hòa bình nhưng lại phá hoại hòa bình, trực tiếp mở khóa cho cuộc đại chiến, thậm chí còn gián tiếp dẫn đến sự sụp đổ của quân đồng minh ở mặt trận phía Tây. Rốt cuộc, tại sao lại như vậy? Tôi tin rằng khi nhắc đến Hiệp ước Munich, mọi người chắc chắn sẽ cảm thấy đây là câu chuyện muôn thuở. Hẳn các bạn sẽ nhớ đến những đoạn mô tả quen thuộc, thứ mà chúng ta đã phải thi cử suốt từ thời trung học, đại loại như: trước sự xâm lược của các nước phát xít, các nước như Anh, Pháp đã thi hành chính sách dung dưỡng, appeasement, hy sinh lợi ích của các quốc gia và dân tộc nhược tiểu với âm mưu họa thủy đông dẫn, tức đẩy tai họa sang phía đông, tức Liên Xô. Trong hội nghị, trong bối cảnh không có sự tham gia của đại diện Tiệp Khắc, vùng Sudeten đã bị cắt nhượng cho Đức, khiến dã tâm của chúng càng thêm bành trướng, cuối cùng dẫn đến sự bùng nổ của chiến tranh. Đoạn mô tả này vô cùng kinh điển, nhưng trong đó lại ẩn chứa rất nhiều vấn đề dễ bị người ta bỏ qua. Trước tiên, tôi sẽ tóm tắt lại một chút cái logic cốt lõi này cho mọi người. Đó là dưới sự chỉ đạo của chính sách dung dưỡng của Anh-Pháp, thông qua việc hy sinh lợi ích của nước nhược tiểu, họ đã ký kết Hiệp ước Munich, dung túng cho dã tâm của kẻ xâm lược, từ đó dẫn đến sự bùng nổ của Thế chiến II. Nhưng mọi người có bao giờ đặt ra câu hỏi như thế này không? Hễ nhắc đến chính sách dung dưỡng là lại nói đến Anh, Pháp thế này thế kia, cứ như thể hai quốc gia này bị trói buộc chặt vào nhau vậy. Tôi tin rằng nếu các bạn có tìm hiểu về lịch sử, chắc chắn sẽ hiểu được rằng thực tế ân oán giữa Anh và Pháp chẳng hề nhẹ nhàng hơn chút nào so với giữa Đức và Pháp đâu. Trên dòng thời gian, tôi cũng sẽ đánh dấu giúp mọi người một số cuộc chiến tranh và trận đánh nổi tiếng mà Anh và Pháp đã trực tiếp đối đầu nhau sau chiến tranh trăm năm. Cái biểu đồ này về các cuộc xung đột Anh-Pháp tôi cũng chẳng vẽ nổi đâu, thực sự là quá nhiều. Mặc dù hai nước là đồng minh trong Thế chiến thứ nhất, nhưng giữa họ có một sự khác biệt căn bản. Pháp là quốc gia lục địa, tiếp giáp trực tiếp với Đức. Trong khi đó, Anh là quốc gia hải dương, không có biên giới trên bộ với Đức, nên mối đe dọa phải chịu cũng nhỏ hơn tương đối nhiều. Cho dù hai nước này là đồng minh, cũng không thể nào đồng bộ về mặt chiến lược đến mức ấy chứ. Vậy tại sao họ lại hùa nhau cùng thực thi chính sách dung dưỡng đến cùng như vậy? Thực tế thì suy nghĩ và cách làm của họ chẳng giống nhau chút nào, nhưng sự khác biệt này lại không được thể hiện trong những đoạn mô tả kinh điển trong sách vở kia.
Tất cả những điều này phải bắt đầu từ Hội nghị Hòa bình Paris, tức là sau khi Thế chiến thứ nhất kết thúc. Tôi sẽ giới thiệu cho mọi người về những toan tính khác nhau của Anh và Pháp trong quá trình ký kết Hòa ước Versailles. Ở đây, tôi xin tóm tắt đơn giản. Yêu sách của Pháp chính là trên thế giới này không được tồn tại một quốc gia thống nhất của dân tộc Đức. Do đó, thể hiện trên hiệp ước, họ hy vọng có thể chia cắt triệt để nước Đức. Đây là phương án chia cắt nước Đức trong dự tính của Pháp. Hơn nữa, Pháp cũng yêu cầu Đức phải bồi thường khoản chiến phí khổng lồ, khiến Đức mất hoàn toàn tiềm năng kinh tế và công nghiệp để không thể tạo ra mối đe dọa với Pháp nữa. Nếu mọi người là các quốc gia tham dự khác tại hội nghị, không biết mọi người sẽ cảm thấy thế nào. Nhưng thực tế lúc đó đã xảy ra tình huống như thế này. Đối mặt với những điều kiện gần như hà khắc của Pháp, các quốc gia khác có phần không thể phản bác. Bởi vì sự hy sinh của nước Pháp trong Thế chiến thứ nhất thực sự quá lớn. Nếu bạn muốn đưa ra dị nghị, người Pháp có thể hỏi bạn: "Này anh bạn, anh đã thấy mặt trăng bao giờ chưa? Hãy đến miền Bắc nước Pháp mà xem." Có chê trách nước Pháp thế nào như các trào lưu trên mạng hiện nay thì cũng không thể bôi bác nước Pháp thời kỳ Thế chiến thứ nhất được. Vậy tại sao hạn chế quân bị, bồi thường khổng lồ vẫn chưa đủ? Tại sao người Pháp nhất quyết muốn xé lẻ nước Đức? Người Pháp thực sự sợ người Đức đến thế sao? Sợ, cực kỳ sợ. Tại sao? Không phải chỉ vì đánh không lại về mặt quân sự. Kể cả ngày nay, khi chúng ta phân tích thực lực của nước Đức Quốc xã hay lý giải tại sao nước Đức hiện đại có thể đóng vai chính trong EU, chúng ta đều nghĩ đến kinh tế, công nghiệp chế tạo, vân vân. Những yếu tố này tuy quan trọng, nhưng có một yếu tố cốt lõi khác ít ai nhắc đến mà tôi thấy rất lạ. Đó chính là việc nước Đức quá đông dân. Từ khi thống nhất đến nay vẫn luôn là như vậy. Nếu chỉ nhìn vào bản đồ châu Âu, bạn sẽ cảm thấy Đức và Pháp dường như là hai quốc gia có quy mô ngang ngửa nhau. Nhưng thực tế lại có sự chênh lệch, mà là chênh lệch rất lớn. Hãy thử nghĩ xem, nếu hai quốc gia có chất lượng dân số tương đương, trình độ khoa học kỹ thuật ngang ngửa mà dân số lại chênh lệch một khúc lớn, thì đồng nghĩa với việc quốc lực cũng chênh lệch một khúc lớn. Chúng ta hãy cùng xem so sánh dân số của ba nước Anh, Pháp, Đức vào đầu thế kỷ trước. Năm 1936, dân số chính quốc Pháp là 41,9 triệu người. Trong khi đó, Đức lúc này đã tiệm cận mốc 70 triệu người. Đến trước thềm chiến tranh, tức là sau khi Đức hoàn tất việc thôn tính Áo và Tiệp Khắc và trước khi tấn công Ba Lan, lúc này dân số Đức đã vượt quá 80 triệu người. Nói cách khác, Đệ Tam Đế chế trước khi mở màn chiến dịch mặt trận phía Tây, số lượng nhân khẩu của họ đã gấp hơn 2 lần nước Pháp. Tất nhiên, Pháp lúc đó là một đế quốc thực dân, dân số tại các thuộc địa hải ngoại còn hơn 60 triệu người nữa. Nhưng vào thời điểm đó, nguồn nhân lực này bị hạn chế bởi chất lượng dân số và trình độ phát triển của thuộc địa thực sự rất thấp. Mọi người nhìn bản đồ cũng sẽ thấy những nơi này có khoảng cách rất lớn so với các vùng tự trị Dominion như Canada, Úc của đế quốc Anh. Ví dụ như Việt Nam dưới sự cai trị của Pháp lúc bấy giờ có khoảng 20 triệu dân, nhưng rõ ràng tôi không thể tính họ vào bảng thống kê này. Chênh lệch dân số chính quốc nòng cốt là gần gấp đôi. Sự chênh lệch này cuối cùng thể hiện rõ rệt nhất ở tiềm năng chiến tranh khổng lồ. Ví dụ, cùng là nhiệm vụ nuôi dưỡng 60-70 sư đoàn biên chế đầy đủ, nước Pháp sẽ chật vật hơn nước Đức rất nhiều. Hoặc giả, để duy trì được con số 60-70 sư đoàn đó, Pháp có thể sẽ buộc phải hy sinh năng lực sản xuất ở các lĩnh vực quân sự khác, ví dụ như không quân. Trong khi đó, Đức vừa có thể duy trì 60-70 sư đoàn bộ binh, lại vừa có thể song song phát triển một lực lượng không quân hùng mạnh. Cộng thêm sự khác biệt về hệ thống công nghiệp và dự trữ tài nguyên, nên giữa Đức và Pháp tồn tại một khoảng cách về thực lực cơ bản. Khoảng cách này không phải cứ duy trì một lực lượng lục quân quy mô lớn là Pháp có thể bù đắp được. Trước khi nước Đức thống nhất, trên lục địa châu Âu nếu gạt bỏ nước Nga ra, thì thực tế không có bất kỳ quốc gia đơn nhất dân tộc nào có được quy mô, thể lượng lớn như nước Pháp. Đây là thực tế rất khách quan và cũng là nguyên nhân giúp Pháp có thể xưng bá châu Âu trước khi Đức thống nhất. Vì vậy, Pháp sợ, và tại sao Pháp lại muốn chia cắt nước Đức? Đến đây chắc mọi người cũng đã dễ dàng hiểu được. Đồng thời còn một vấn đề nữa, tại sao Pháp lại xây dựng phòng tuyến Maginot? Vấn đề này chúng ta sẽ nói kỹ hơn ở các video sau.
Nhưng thực ra, người Pháp cũng chẳng kỳ vọng phòng tuyến này hoàn toàn chặn đứng được quân Đức đâu, mà xuất phát từ sự chênh lệch quốc lực, họ muốn tiết kiệm sức lực cho mình, thu hẹp bớt phạm vi chiến tuyến nguy hiểm. Nhờ đó, có thể bố trí ít quân đội ở biên giới Đức-Pháp. Mặc dù chi phí xây dựng không nhỏ, nhưng so với việc phải duy trì thêm khoảng 30 sư đoàn biên chế đầy đủ túc trực ở biên giới trong suốt thời bình và tương lai không biết bao nhiêu năm nữa, thì tính ra phương án này vẫn hời hơn nhiều. Còn về việc tại sao Pháp không thể chia cắt Đức như ý muốn, tiếp theo chúng ta hãy xem thái độ của người Anh. Người Anh rất e ngại một nước Đức hùng mạnh nên cũng yêu cầu làm suy yếu thực lực của Đức, đồng thời đòi bồi thường tương xứng và quan trọng hơn là hạn chế quân lực của Đức. Tuy nhiên, họ cũng không thể nào quên được quá khứ từ thời Louis XIV cho đến thời Napoleon. Cái bóng khổng lồ mà một nước Pháp hùng mạnh phủ lên tâm trí người Anh là rất lớn. Nếu nước Đức không còn nữa, ai sẽ kiềm chế Pháp đây? Chẳng lẽ lại dựa vào nước Ý sao? Nghĩ thế nào cũng thấy phương án đó không đáng tin cậy chút nào. Cho nên yêu cầu của nước Anh tóm lại đơn giản là tuy phải trừng phạt nghiêm khắc nước Đức, nhưng không thể để nước Đức biến mất. Điều này nếu chúng ta nhìn từ góc độ chính sách cân bằng quyền lực lục địa, Continental Balance of Power, mà nước Anh luôn kiên trì theo đuổi thì sẽ rất dễ hiểu. Ở đây tôi cần bổ sung một chút. Chính sách cân bằng quyền lực lục địa mà người Anh tuân thủ thực ra không hoàn toàn giống với ví dụ trai cò đánh nhau ngư ông đắc lợi, giật bảng tương tranh mà chúng ta thường hiểu theo cách truyền thống. Nói một cách đơn giản, nước Anh cần có một con cò, cũng cần có một con trai, nhưng họ không hy vọng hai con vật này đánh nhau hay xâu xé lẫn nhau. Lợi ích lớn nhất của nước Anh thực chất đến từ thương mại hàng hải, mà chiến tranh và xung đột lại ảnh hưởng rất lớn đến việc giao thương buôn bán và sự thông suốt các tuyến hàng hải giữa Anh với lục địa châu Âu. Do đó, mặc dù nói là duy trì sự cân bằng quân sự, nhưng nước Anh không hề trông mong châu Âu đại chiến để rồi mình nhảy vào kiếm trác lợi nhuận chiến tranh. Thứ mà nước Anh thực sự cần là lục địa châu Âu không có một bá quyền đơn nhất nào và phải duy trì được một môi trường tương đối ổn định. Có như vậy, họ mới có thể kiếm tiền trong hòa bình. Nhưng vấn đề là lúc đó, cả thế giới đều biết, chỉ cần Pháp và Đức cùng tồn tại mà mối thù hận chưa được hóa giải, thì cuộc đại chiến tiếp theo có lẽ vẫn là điều không thể tránh khỏi. Vậy phải làm sao? Đối sách của Anh đối với Đức là hạn chế số lượng trang bị hiện có, tình trạng vũ khí và sự phát triển quân bị của Đức, đảm bảo rằng Pháp có ưu thế tuyệt đối về lục quân so với Đức. Như vậy, Anh có thể đảm bảo rằng Đức sẽ tuyệt đối không dám chủ động tấn công Pháp. Đồng thời, để người Pháp yên tâm ăn ngon ngủ kỹ, bởi vì mọi người đều biết thực ra Anh không tham gia Thế chiến thứ nhất ngay từ phút đầu tiên. Chỉ sau khi Đức xâm lược Bỉ và các nước vùng trũng, Low Countries, những nơi Anh cho là cần bảo vệ, thì Anh mới tham chiến. Nhưng lần này, Anh đã trực tiếp hứa với Pháp rằng nếu quân Đức tấn công các bạn, tôi sẽ lập tức tham chiến. Tuy nhiên, nhìn theo chiều ngược lại, người Anh đối với Pháp cũng có thủ sẵn một nước cờ, đề phòng. Bởi vì cuộc chiến này, bạn không thể nào đảm bảo chắc chắn rằng chỉ có Đức mới là kẻ chủ động tấn công Pháp. Nhỡ đầu Pháp tấn công Đức thì sao? Vậy nếu người Pháp quay ngược lại uy hiếp nước Đức thì sao? Thế là người Anh lại quay sang cam kết với Đức rằng nếu Pháp tấn công Anh thì Anh cũng sẽ bảo vệ Đức. Còn về việc ai là kẻ thù, I don't care, tôi không bận tâm. Đồng thời, để nền kinh tế thế giới có thể vận hành bình thường và đảm bảo Đức có thể trả các khoản bồi thường chiến tranh đúng hạn, nước Đức hậu chiến này buộc phải giữ lại một phần thực lực công nghiệp nhất định. Mọi người có thể đoán thử và gõ dòng nội tâm, tiếng lòng của người Pháp lúc này lên phần bình luận nhé. Do đó, chúng ta tổng kết lại một chút. Sau Thế chiến thứ nhất, Anh và Pháp thực chất có thái độ hoàn toàn khác biệt trong vấn đề đối đãi với nước Đức. Tuy nhiên, những trần thuật lịch sử truyền thống của chúng ta dường như đến đây là dừng lại, chỉ chờ đợi Thế chiến thứ hai bùng nổ. Chẳng phải thống chế Foch, Tổng tham mưu trưởng của Pháp đã nói rồi sao? Đây hoàn toàn không phải là nền hòa bình viễn cửu, mà chỉ là cuộc đình chiến trong 20 năm. Lời người Anh có tin được không? Cho nên Pháp quyết tâm tự mình hành động. Trong giai đoạn giữa hai cuộc thế chiến, Pháp đã nắm lấy Tiệp Khắc, Romani và Nam Tư để thành lập một tổ chức đồng minh quân sự gọi là Tiểu Hiệp ước, Little Entente. Cái tên Tiểu Hiệp ước nghe có vẻ lạ lẫm, cảm giác như không quan trọng lắm nhỉ?
Nhưng thực tế, tiểu hiệp ước này là một tổ chức đồng minh quân sự rõ ràng, được xác lập bởi một loạt các văn bản hiệp ước giấy trắng mực đen. Mục tiêu của liên minh này, một mặt là để ngăn chặn Hungary, nước vô cùng bất mãn với cách xử lý hậu Thế chiến thứ nhất, xâm lược các nước khác, đồng thời cũng là để ngăn chặn Vương triều Habsburg phục hưng tại Hungary hoặc bất cứ nơi nào khác. Ở phương diện này, hiệu quả đạt được là rất rõ ràng. Còn điều quan trọng hơn nữa, tổ chức đồng minh này chính là công cụ mà Pháp xây dựng để đối phó với mối đe dọa từ Đức. Sau đó vào năm 1925, tại Locarno, Thụy Sĩ, Hiệp ước Locarno lại được ký kết. Hội nghị có tổng cộng 7 quốc gia tham dự, lần lượt là Anh, Pháp, Đức, Ý, Bỉ, Tiệp Khắc và Ba Lan. Mục tiêu của hội nghị này thực ra rất rõ ràng. Các bên đều hiểu rõ những vấn đề và lỗ hổng của Hòa ước Versailles, cũng như những cái hố mà nó đào ra. Thế nên họ quyết định họp một buổi để bù đắp những vấn đề mà Hòa ước Versailles mang lại. Điều châm biếm là hội nghị này lại do chính Đức đề xuất, bởi vì họ cảm thấy Hòa ước Versailles quá bất công với mình. Chèn ép về quân sự, kinh tế thì đã đành, nhưng dù sao mình cũng là một nước lớn, không thể nào cứ là một kẻ vô hình, không có tiếng nói tại những diễn đàn như Hội Quốc Liên được. Việc này, Hội nghị Locarno đã nhận được sự ngầm thuận của Anh nên được thông qua rất nhanh. Nhiều người trong chúng ta thường nói rằng do Hòa ước Versailles chèn ép Đức quá mức nên trong Thế chiến thứ hai, Đức đã trỗi dậy để báo thù Anh Pháp. Nhưng trên thực tế, sự kìm kẹp về mặt chính trị đối với Đức trong Hòa ước Versailles đã được gỡ bỏ một phần sau Hội nghị Locarno. Thông qua hội nghị này, Đức thậm chí còn giành được ghế ủy viên thường trực trong Hội Quốc Liên. Lưu ý là Hội Quốc Liên, League of Nations nhé, chứ không phải Liên Hợp Quốc đâu. Tương ứng với đó, cũng trong hội nghị này, Pháp đã củng cố thêm mối quan hệ hợp tác quân sự với Tiệp Khắc. Một khi Tiệp Khắc bị xâm lược, Pháp sẽ dốc toàn lực cung cấp viện trợ quân sự. Thực ra, trước chiến tranh, Liên Xô cũng đã tham gia vào hệ thống này. Tháng 3 năm 1935, chính phủ Liên Xô đề nghị ký kết hiệp ước tương trợ giữa ba nước Liên Xô, Pháp, Tiệp Khắc. Đến tháng 5 năm 1935, hiệp ước tương trợ Pháp-Xô chính thức được ký kết tại Paris. Nội dung hiệp ước là hai bên, Pháp và Liên Xô, phải hỗ trợ chi viện cho nhau tác chiến khi bị một quốc gia châu Âu khác tấn công. Hiệp ước này nhắm vào ai? Chẳng phải rõ rành là nhắm vào Đức sao? Có quốc gia châu Âu nào khi phải đối mặt cùng lúc với hai ông lớn Pháp và Liên Xô mà còn dám phát động tấn công chứ? Chẳng lẽ là Ý à? Sau đó 2 tuần, Liên Xô lại ký hiệp ước tương trợ Xô-Tiệp Khắc tại Praha. Nội dung của hiệp ước này cũng tương tự như hiệp ước Pháp-Xô mà chúng ta vừa nói. Tuy nhiên, nó có thêm một điều khoản bổ sung. Đó là Liên Xô sẽ viện trợ Tiệp Khắc trong trường hợp nào. Điều kiện là Pháp cũng phải cung cấp viện trợ cho bên bị tấn công. Nói cách khác, người Liên Xô sẽ chỉ thực hiện hiệp ước nếu Pháp chịu ra tay giúp Tiệp Khắc. Thông điệp này rất rõ ràng. Người Liên Xô biết tổng người Pháp đang toan tính cái quái gì. Định đẩy Đức sang phía tôi chứ gì. Không có cửa đâu. Tuy nhiên, dù thế nào đi nữa, phía Liên Xô cũng đã viết rõ ràng giấy trắng mực đen là họ sẵn sàng hỗ trợ Tiệp Khắc. Tôi thấy trên mạng có rất nhiều người đánh giá thấp hiệp ước này. Họ cho rằng Pháp và Liên Xô đều đồng giàng dị mộng, mỗi bên đều có toan tính riêng. Thực tế, chẳng ai muốn thực hiện hiệp ước cả. Nhưng mọi người hãy thử nghĩ kỹ xem, điều này so với việc Liên Xô đi ký hiệp ước không xâm phạm với Đức thì vẫn tốt hơn tương đối nhiều chứ. Toàn bộ hệ thống tiểu hiệp ước này cũng như quan hệ tương trợ quân sự Pháp-Tiệp, Pháp-Xô là một hệ thống mà Pháp gần như đơn phương vận hành ở hướng Trung Âu và Đông Âu. Nếu nó hoạt động hiệu quả, tôi cho rằng thực ra nó hoàn toàn có thể ngăn chặn kịp thời bước tiến bành trướng của đích. Đây cũng là quan điểm mà Winston Churchill đã đưa ra sau chiến tranh. Chúng ta khoan hãy nói đến Liên Xô, chỉ riêng Tiệp Khắc thôi đã không hề yếu. Thực lực công nghiệp quốc phòng của họ rất mạnh, điều này lát nữa chúng ta sẽ nhắc tới. Nếu Pháp và Tiệp Khắc kiên quyết đứng cùng nhau, thì vào thời điểm đó, một nước Đức chỉ vừa mới thôn tính Áo sẽ rất khó làm nên chuyện. Hơn nữa, uy tín của Hitler tại Đức lúc bấy giờ chưa mạnh đến thế. Nếu hai nước Pháp-Tiệp tỏ thái độ kiên quyết, thì uy tín của Hitler, đặc biệt là uy tín trong nội bộ lục quân Đức, có khả năng sẽ phải chịu đòn giáng mạnh, và lịch sử có lẽ đã không diễn biến nghiêm trọng đến vậy. Thế nhưng sự thật cuối cùng đã chứng minh,
cấu trúc an ninh mà người Pháp vận hành suốt hơn chục năm trời đã không phát huy bất cứ tác dụng nào. Tại sao vậy? Bởi vì nước Pháp còn có một logic cốt lõi, đó là tôi tuy xây dựng được một cấu trúc an ninh cục bộ để hạn chế, bao vây Đức, nhưng tôi nhất định phải kéo bằng được nước Anh xuống nước. Nói đơn giản là, chừng nào thái độ của người Anh còn mập mờ, thì Pháp tuyệt đối không chịu một mình hoặc dắt theo mấy đàn em ra sống mái với Đức. Chuyện này cũng giống như việc người Pháp bày ra một mâm cỗ thịnh soạn, nhưng người Anh không đến thì không khai tiệc. Những người khác, Tiệp Khắc, Liên Xô, vân vân, cứ ngồi đợi. Khi nào thì ăn? Không biết. Đồ ăn nguội ngắt rồi vẫn không ăn à? Không ăn, vì người Anh chưa đến. Thế nhưng tiếp theo chúng ta hãy phân tích thái độ của người Anh. Họ vốn dĩ sẽ chẳng bao giờ đến đâu. Cùng thời gian đó, Anh đang làm gì? Trước đó, chúng ta đã giới thiệu rằng trong Hòa ước Versailles, Anh đã không mong muốn xâu xé nước Đức. Họ, người Anh, luôn hy vọng Đức có thể trở thành một lực lượng quan trọng để giúp họ kiềm chế Pháp. Đồng thời, Liên Xô ở phương Đông cũng ngày càng lớn mạnh. Thế là, người Anh dần dần nới lỏng các hạn chế quân sự đối với Đức trong Hòa ước Versailles. Ví dụ rõ ràng nhất là, theo Hòa ước Versailles, tàu chiến của Đức có lượng giãn nước trên 10.000 tấn bị hạn chế nghiêm ngặt, số lượng không được quá 6 chiếc. Cũng không được phép phát triển tàu ngầm. Điều này đã được viết rõ mồn một, giấy trắng mực đen. Kết quả là, một ngày nọ, Bộ Hải quân Anh phát hiện Đức lại đang bí mật đóng 2 chiến hạm có trọng tải khoảng 26.000 tấn. 2 con tàu này chính là chiếc Scharnhorst và Gneisenau lừng danh sau này. Đây rõ ràng là hành động chà đạp trắng trợn lên Hòa ước Versailles. Thế nhưng, lúc này, người Anh lại thể hiện một mạch tư duy thần kỳ, logic vô cùng khó hiểu. Họ đột nhiên nhận ra rằng, trong hội nghị Hải quân Washington, Đức không tham gia, như thế là không ổn. Cho nên, Anh nghĩ rằng cũng phải ký với Đức một hiệp định giống như Hiệp ước Hải quân Washington để quy phạm, đưa vào khuôn khổ sự phát triển của Hải quân Đức. Cuối cùng, họ ký một cái gọi là Hiệp định Hải quân Anh-Đức, Anglo-German Naval Agreement. Hiệp định yêu cầu tỷ lệ tổng trọng tải Hải quân Anh-Đức là 100 chia cho 35. Quy đổi ra thì tương đương tỷ lệ 5 chia cho 1.75. Nghĩa là Đức đã giành được hạn mức trọng tải tương đương với Pháp và Ý trong Hiệp ước Hải quân Washington. Dùng từ hạn chế ở đây quả là một sự mỉa mai to lớn. Bởi vì Đức lúc đó vốn dĩ không thể nào đạt tới con số trần này ngay được. Ngược lại, hành động này đã hợp thức hóa việc Đức tái thiết hải quân, cho phép Đức đường hoàng đóng thiết giáp hạm Battleship và tàu tuần chương chiến đấu Battle Cruiser. Đồng thời, hiệp định họ ký lần này lại không giống Hiệp ước Washington ở chỗ nó không giới hạn trọng tải tối đa của từng tàu chủ lực. Điều này giải thích ở một góc độ khác tại sao những con tàu như Bismarck và Tirpitz với lượng giãn nước đầy tải hơn 50.000 tấn lại xuất hiện ở Đức. Trong khi đó, tàu chiến của người Anh cùng thời kỳ, lớp King George V, tuy mang tiếng là chiến hạm kiểu mới nhất, nhưng trọng tải lại kém hơn rất nhiều do người Anh vẫn tự tuân thủ hạn chế cũ. Còn về tàu ngầm, ôi chào, tôi xem đến đoạn này mà muốn cười. Hiệp ước quy định trọng tải tàu ngầm Đức được duy trì trong thời bình là bất kể giới hạn con số là bao nhiêu, thì câu này ít nhất đã giúp Đức một việc, chính thức cho phép họ được đóng tàu ngầm. Hơn nữa, trong hiệp ước còn có một câu thế này: nếu xảy ra tình huống đe dọa nghiêm trọng đến an ninh quốc gia Đức, thì Đức có thể thảo luận hữu nghị với Anh để số lượng tàu ngầm Đức được phép tăng lên ngang bằng với số lượng của Hải quân khối thịnh vượng chung. Tất nhiên, để được phép đóng tàu ngầm, người Đức cũng đưa ra sự đảm bảo và nhượng bộ. Sự đảm bảo đó là Đức cam kết sẽ không sử dụng tàu ngầm để thực hiện các cuộc tấn công vô nhân đạo nhằm vào tàu buôn. Ôi trời đất ơi, nghe cái lời hứa này uy tín hệt như việc tôi thề thốt rằng ngày mai chắc chắn sẽ ra video mới vậy. Sau khi ký thỏa thuận, Bộ Hải quân Anh lại cảm thấy vô cùng thành tựu, bởi vì họ tính toán rằng trước Thế chiến I, tỷ lệ Hải quân Anh-Đức là khoảng 8 năm. Bây giờ đàm phán ra được tỷ lệ 5.1.75. Quy mô lý thuyết của Hải quân Đức đã nhỏ hơn so với trước Thế chiến I rồi. Đây quả là một tin tốt. Thật sự cạn lời. Cái logic này đúng là đạt điểm 10 tuyệt đối. Và điều nực cười hơn nữa là
hiệp định này được ký kết ngay sau lưng đồng minh Pháp. Nghĩa là khi Pháp biết tin Anh và Đức định ký hiệp định hải quân thì sự đã rồi, bút đã xa, gà đã chết. Ngay cả Mussolini, thủ tướng Ý cũng phải ngỡ ngàng. Nước Ý dù gì cũng là nước thắng trận trong Thế chiến I. Sau chiến tranh, hải quân Đức coi như đã bị xóa sổ. Thế mà bây giờ, Đức lại giành được hạn mức ngang bằng với Ý. Đối với nước Anh, một mặt họ yêu cầu Hội Quốc Liên và Pháp phản đối Hitler phá hoại các điều khoản quân sự trong Hòa ước, nhưng mặt khác, chính tự tay họ lại xé bỏ Hòa ước Versailles. Còn một ví dụ khác cũng thể hiện việc Đức công khai xé bỏ Hòa ước Versailles, đó chính là việc Đức tiến quân vào vùng phi quân sự Rhineland. Ngày 7 tháng 3 năm 1936, quân Đức tiến vào vùng sông Rhine. Ngày 11 tháng 3, Ngoại trưởng Pháp Flandin, Pierre-Étienne Flandin, đã tuyên bố tại London rằng nếu nước Anh sẵn lòng cung cấp sự giúp đỡ, thì Pháp sẽ lập tức đánh đuổi quân đội Đức ra khỏi vùng phi quân sự Rhineland. Một câu trả lời dứt khoát đến như vậy. Mọi người hãy so sánh một chút. Trong trường hợp bình thường, khi cần tìm kiếm sự hỗ trợ, các quốc gia sẽ liệt kê một danh sách dài dằng dặc. Kiểu như, nếu anh cho tôi bao nhiêu thứ này, thì tôi mới chịu xuất quân. Ví dụ như Ý, trước khi chính thức tham chiến đã từng làm những trò tương tự. Nhưng các bạn nhìn xem, thái độ của Pháp ở đây thực sự rất kiên quyết. Như chúng ta đã nhắc đến trước đó, năm 1935, giữa Pháp, Tiệp Khắc, Liên Xô đã có hiệp ước tương trợ. Hơn nữa vào thời điểm này, chỉ cần một mình quân đội Pháp thôi cũng đã dư sức đánh đuổi quân Đức rồi. Ngoài ra, sau chiến tranh, người ta còn thu thập được thông tin từ góc nhìn của phía Đức. Lúc bấy giờ, nội bộ quân đội Đức cũng đầy dẫy sự hoài nghi đối với canh bạc lớn này của Hitler. Thậm chí họ còn định có hành động để hạn chế quyền lực của hắn. Thực ra, chỉ cần người Anh gật đầu một cái, thì lịch sử Thế chiến II chắc chắn đã được viết lại. Nhưng tiếc là không. Tôi sẽ cho mọi người xem cuộc đối thoại giữa Ngoại trưởng Pháp Pierre-Étienne Flandin và Thủ tướng Anh lúc bấy giờ là Stanley Baldwin. Ngoại trưởng Pháp đã nói đến mức độ này: nếu hôm nay các ngài không dùng vũ lực để ngăn chặn Đức, thì cho dù các ngài có thiết lập được mối quan hệ hữu nghị tạm thời với Đức, chiến tranh vẫn là điều không thể tránh khỏi. Ông ấy cũng bày tỏ rằng nếu Anh cứ khăng khăng làm như vậy, tức là không can thiệp, thì chúng tôi sẽ thay đổi chính sách của mình. Bởi vì thái độ trước đó của Pháp là nếu Anh ủng hộ tôi, quân Pháp sẽ xuất kích ngay. Nên khi ông ấy nói tôi sẽ thay đổi chính sách, ý nghĩa chính là chúng tôi sẽ từ bỏ việc đối đầu với Đức, mặc kệ chuyện này luôn. Và đây là câu trả lời của Baldwin. Suy nghĩ của ngài có lẽ là đúng, nhưng hành động của ngài có dù chỉ 1% khả năng gây ra chiến tranh, thì tôi cũng không có quyền để nước Anh tham chiến. Cuối cùng, ngay cả một lệnh trừng phạt cũng không có. Được rồi, nếu vào khoảnh khắc đó, bạn là Thủ tướng Pháp, hiện tại bạn đang nắm giữ ưu thế quân sự áp đảo, đồng thời hướng Trung Âu và Đông Âu đều ủng hộ bạn. Chỉ có điều nước Anh tuyên bố không tham gia. Bạn có đánh không? Tôi cho mọi người 3 giây để lựa chọn. Được rồi, bây giờ tôi rất tiếc phải thông báo với các bạn rằng vị Thủ tướng Pháp mà các bạn đang đóng vai ấy, ông ta không có đủ năng lực hành chính, hay nói đúng hơn là không có đủ quyền lực để làm điều đó. Bởi vì khi chúng ta cao giọng bàn luận về Anh, Pháp, Liên Xô, Đức, sách lược này hay, sách lược kia dở, chúng ta cứ ngỡ rằng khả năng hành động của họ là nhất quán như nhau. Nhưng vấn đề là nước Pháp thời kỳ đó là một quốc gia bị chia rẽ chính trị cực kỳ nghiêm trọng. Hãy cùng xem nhé. Từ đầu những năm 1930 cho đến cuối thập niên 30 trước chiến tranh, nước Pháp đã thay đổi bao nhiêu đời thủ tướng. Chế độ chính trị của Pháp lúc bấy giờ không phải là chế độ song thủ trưởng, bán tổng thống như ngày nay, mà là một nền dân chủ nghị viện tương tự như nước Đức hiện tại. Hơn nữa lại cực kỳ bất ổn. Trong suốt thời kỳ Đệ Tam Cộng Hòa, thời gian cầm quyền trung bình của một nội các Pháp chỉ khoảng 8 tháng. Nếu bạn là Thủ tướng Pháp và bạn quyết định tiến quân vào vùng phi quân sự Rhineland trong khi người Anh chưa tỏ thái độ, thì rất có thể ngay ngày hôm sau bạn sẽ không còn là Thủ tướng nữa. Sự việc khoa trương đến mức nào? Ngày 9 tháng 3 năm 1935, Không quân Đức chính thức tuyên bố thành lập. Ngày 16, bắt đầu cải cách chế độ nghĩa vụ quân sự, bắt đầu tuyển quân từ người dân.
Trước kia Đức làm gì cũng lén lút, giờ thì đường hoàng, công khai chà đạp lên hòa ước Versailles. Phản ứng của Pháp là gì? Tuyên bố muốn kéo dài thời hạn nghĩa vụ quân sự từ 1 năm lên 2 năm, sau đó xây dựng chính sách quốc phòng mới để đối phó với tình hình tái vũ trang của Đức. Kết quả là bị các thế lực chính trị khác phản đối, không thể triển khai được. Thử so sánh với Đức xem. Nói hơi quá một chút thì nếu Hitler muốn làm việc này, sáng hắn vỗ đầu nảy ra ý tưởng, chiều là có thể thực hiện ngay. Đến tối là Goebbels đã có thể cho loa đài tuyên truyền rầm rộ rồi. Vậy tại sao người Pháp lại chạy sang Liên Xô ký cái hiệp ước tương trợ Pháp-Xô mà hậu thế thường chê trách là vô dụng ấy? Thực ra là họ hy vọng thông qua hiệp ước này gửi một tín hiệu cho Đảng Cộng sản Pháp để họ ủng hộ kế hoạch quốc phòng và chế độ nghĩa vụ quân sự 2 năm. Cho nên, hiệp ước đó thực chất còn lâu mới đạt đến cái tầm gọi là âm mưu họa thủy đông dẫn như mọi người nghĩ. Một cường quốc châu Âu truyền thống muốn mở rộng quan bị để chuẩn bị chiến tranh, mà lại phải cần Stalin của Liên Xô tỏ thái độ ủng hộ. Trong nước thì như một mớ bong bong, nền kinh tế bị tổn thương nghiêm trọng bởi khủng hoảng, lại còn thêm nỗi ám ảnh đau thương từ Thế chiến thứ nhất. Vào thời điểm đó, liệu có thể trông mong quốc gia này dẫn dắt các đàn em đi đánh lẻ, một mình chống lại với Hitler không? Cho nên, sau những sự kiện như vụ Đức tiến quân vào Rhineland hay việc ký kết Hiệp định Hải quân Anh-Đức, các chính khách Pháp quả thực đã thay đổi chính sách của họ. Họ hình thành một khái niệm rằng người Anh căn bản sẽ không thực hiện bất kỳ hành động nào để đàn áp Đức, thậm chí ngay cả ý nguyện làm điều đó họ cũng không có. Vì vậy, cách duy nhất để đất nước mình không phải đối mặt với chiến tranh nữa chính là thỏa hiệp với một nước Đức đang tái vũ trang ấy. Trước nay, khi nhắc đến cái gọi là chính sách dung dưỡng, appeasement, chúng ta thường gộp chung Anh và Pháp lại với nhau. Tôi cảm thấy cách nói này không được chặt chẽ lắm. Nói một cách chính xác thì phải là nước Anh chủ động thúc đẩy chính sách dung dưỡng, còn nước Pháp do tình hình chính trị nội bộ hỗn loạn, sự hạn chế về quốc lực, thái độ của Anh cũng như nỗi sợ hãi về mức độ tàn khốc của Thế chiến thứ nhất nên đã chọn một chiến lược gọi là nếu Anh đã dung dưỡng thì tôi cũng nằm im mặc kệ, buông xuôi. Chính phủ Pháp lúc đó chọn cách nằm im mặc kệ sự đời. Nhưng anh em chúng ta ở thế kỷ 21 thì không thể nằm im mãi được. Chúng ta phải vận động, phải di chuyển liên tục. Và để di chuyển linh hoạt, không cứng nhắc như những bộ quân phục thế kỷ trước, tôi muốn giới thiệu với anh em chiếc quần kaki Joker mà mình đang mặc đây. Cũng là chất liệu kaki bền bỉ, mang chút hơi hướng quân đội, military bụi bặm. Nhưng thiết kế Joker co giãn này giúp anh em thoải mái đứng ngồi, dù là đi quay phim lịch sử hay đi cà phê chém gió. Pháp có thể buông xuôi, nhưng phong cách của anh em mình thì phải luôn giữ vững. Được rồi, quay trở lại với sự buông xuôi của nước Pháp. Dù Anh có nằm im thế nào, thì nước Đức ở phía đối diện vẫn không ngừng tự vũ trang và ngày càng trở nên mạnh mẽ. Thế nên sau đó, Pháp vẫn liên tục thăm dò thái độ của Anh và Liên Xô. Ví dụ, khi Đức bộc lộ dã tâm cực lớn đối với Tiệp Khắc, đại diện của Pháp tại Moscow đã đến gặp Maxim Litvinov, đại diện của Liên Xô tại Hội Quốc Liên. Ông ấy đã trực tiếp nhân danh chính phủ Pháp để hỏi Litvinov, không hề vòng vo chút nào. Nếu Tiệp Khắc bị Đức tấn công, Liên Xô sẽ đưa ra sự viện trợ như thế nào? Câu trả lời của Litvinov là Liên Xô quyết tâm thực hiện nghĩa vụ hiệp ước. Nhưng mọi người hãy nhìn vào bản đồ một chút. Liên Xô lúc bấy giờ không hề tiếp giáp với Tiệp Khắc. Vì vậy, đại diện Liên Xô thậm chí còn đề xuất nếu Ba Lan và Romania giữ trung lập, ông ấy sẵn sàng thuyết phục Romania để không quân và lục quân Liên Xô có thể mượn đường, quá cảnh. Ông cũng chủ trương rằng ba nước Xô, Pháp, Tiệp cần nhanh chóng đàm phán để đối phó với tình hình sắp tới. Thông qua cuộc đối thoại này, Liên Xô đã đặc biệt nhờ người chuyển lời tới chính phủ Anh, ý muốn bày tỏ rằng họ ủng hộ Tiệp Khắc và không muốn Đức lớn mạnh thêm nữa. Nhưng người Anh lại chẳng hề bận tâm. Vẫn câu hỏi đó, người Pháp lại mang đi hỏi Anh. Ngoại trưởng Anh trả lời cũng rất thẳng thừng. Pháp hỏi, có thể ngày mai Hitler sẽ tấn công Tiệp Khắc.
Nếu hắn thực sự tấn công, Pháp sẽ lập tức tiến hành động viên chiến tranh. Các ngài có cùng xuất quân với chúng tôi không? Sau đó, Ngoại trưởng Anh đã đáp lại bằng một tràng văn vở sáo rỗng đừng rất Anh. Tôi sẽ liệt kê ra đây cho mọi người xem. Nếu hứng thú, các bạn có thể tạm dừng video để đọc kỹ. Ở đây tôi sẽ giúp mọi người làm bài tập đọc hiểu tóm tắt lại nhé. Đoạn đầu tiên ý nói, cái giả thuyết ngày mai Hitler tấn công là không có cơ sở, không thành lập. Đoạn thứ hai ý là, Đại Anh đế quốc rộng lớn lắm, những nơi khác trong đế quốc còn lười chẳng buồn quản, thì việc của anh tôi cũng lực bất tòng tâm, không giúp được. Đoạn thứ ba là, mặc dù tôi từng cam kết đảm bảo an ninh cho Pháp, nhưng chừng nào chưa đánh nhau thì tôi chưa quan tâm. Thế là chính phủ Pháp dạy cho mọi người một chiêu, khi gặp phải kiểu trả lời văn vở vòng vo tam quốc thế này, bạn hãy tóm chặt lấy một câu nào đó của họ rồi bắt họ phải giải thích rõ nghĩa cho bạn. Người Pháp đã tóm ngay lấy câu này. Chính phủ bệ hạ tuyệt đối không cho phép an ninh của nước Pháp bị đe dọa. Pháp vặn lại, vậy tôi xin hỏi, nếu an ninh Pháp bị đe dọa, nước Anh có thể cung cấp cho Pháp sự viện trợ như thế nào? Và đây là câu trả lời từ London. 2 sư đoàn bộ binh và trong vòng 6 tháng sẽ phái dần 150 chiếc máy bay. Hả? Tiệp Khắc có tới 20 sư đoàn thường trực mà Đại Anh đế quốc các ngài chỉ phái 2 sư đoàn. Rồi trong loạt video về trận Midway, chúng ta đã phân tích rồi đấy. Quân Mỹ chỉ trên một hòn đảo Midway bé xíu đã bố trí tới 360 chiếc máy bay. Đằng này đường là Đại Anh đế quốc mà trong 6 tháng chi viện cho chiến tranh chỉ có vỏn vẹn 150 chiếc. Tương đương mỗi tháng viện trợ 25 chiếc máy bay. Ý là sao đây? Và đó chính là màn lật bài ngửa, giao ước về giới hạn cuối cùng giữa Anh và Pháp trước khi diễn ra Hiệp ước Munich. Cho nên, mặc dù người Pháp rất cảnh giác với những hành động của Đức và cũng đã vận hành một hệ thống an ninh phạm vi nhỏ tại Trung Âu, nhưng chính thái độ này của người Anh đã thúc đẩy người Pháp hoàn toàn buông xuôi mặc kệ, nằm im trong Hiệp ước Munich. Tiếp theo, chúng ta hãy quay lại chuỗi logic đầu tiên. Hy sinh lợi ích của nước nhược tiểu để đạt được Hiệp ước Munich. Ở đây thực ra có một cái lỗ hổng rất lớn. Tại sao lại gọi Tiệp Khắc là nước nhược tiểu? Họ không hề yếu chút nào. Tất nhiên, nếu so với các cường quốc như Anh, Pháp, Đức, Ý, Xô, thì Tiệp Khắc tương đối nhỏ bé hơn. Nhưng sức mạnh nội tại của quốc gia này tuyệt đối không thể xem thường. Bạn không thể nói khơi khơi đây là một nước nhược tiểu được. Tiệp Khắc, về cơ bản đã thừa kế năng lực công nghiệp cốt lõi nhất của đế quốc Áo Hung. Vào thời điểm đó, họ là cường quốc công nghiệp thứ 7 thế giới, chỉ đứng sau Mỹ, Xô, Đức, Anh, Pháp và Ý. Trong nước họ có công xưởng Skoda, là công xưởng quân dốn lớn thứ 2 tại Trung Âu và cực kỳ nổi tiếng. Tôi có một số liệu ở đây. Từ tháng 8 năm 1938 đến tháng 9 năm 1939, sản lượng của công xưởng này tương đương với sản lượng của bất kỳ công xưởng quân giới nào của Anh trong cùng thời kỳ. Hơn nữa, Tiệp Khắc có 21 sư đoàn bộ binh thường trực. Những sư đoàn này không phải là đám ô hợp mà được trang bị tinh nhuệ, huấn luyện bài bản. Khi khủng hoảng bắt đầu, Tiệp Khắc đã động viên thêm được 15 sư đoàn nữa đẩy ra tiền tuyến. So với số lượng quân Đức được bố trí bên ngoài vùng Sudeten, thì thực lực là kẻ 8 lạng, người nửa cân. Cộng thêm việc họ sở hữu hệ thống phòng tuyến kiên cố tại vùng Sudeten, được xây dựng dựa vào địa hình hiểm trở. Trong đợt đối đầu này, Tiệp Khắc không hề ngán Đức một chút nào. Thế nhưng kết quả là cái hội nghị bàn về số phận của họ lại không cho họ tham gia đàm phán. Tôi đoán là Anh và Pháp đã quen thói trịch thượng rồi, bởi họ nghĩ rằng Tiệp Khắc chẳng phải là quốc gia do chúng tôi đàm phán mà đẻ ra sao. Vậy nên bây giờ chúng tôi tiếp tục đàm phán để quyết định tương lai của các anh. Âu cũng là chuyện thường tình, chẳng có vấn đề gì. Ở đây lại có một điểm mù lịch sử nữa. Mọi người đều biết Hòa ước Versailles dành cho Đức và Hòa ước Saint-Germain dành cho đế quốc Áo Hung có một tiêu chuẩn thiết lập là dân tộc tự quyết. Đã là dân tộc tự quyết thì lẽ ra phải giống như Áo và Hungary tách riêng ra, hoặc giống như Ba Lan thiết lập một quốc gia có nguồn gốc lịch sử và tính dân tộc tương đối đơn nhất. Thế nhưng vấn đề dân tộc của Tiệp Khắc lại cực kỳ nghiêm trọng. Đầu tiên, người Séc và người Slovakia tuy đều là người Tây Slav, nhưng khái niệm Tây Slav này lại là một khối dân tộc khá rời rạc. Trong lịch sử, người Séc chịu sự lãnh đạo của Áo và Đức trong thời gian dài, còn người Slovakia lại chịu sự cai trị của Hungary trong nhiều thế kỷ. Sự khác biệt về văn hóa giữa họ là rất lớn. Hơn nữa, trong lộng nước Tiệp Khắc, ngoài người Đức sinh sống ở vùng Sudeten, thì ở khu vực phía nam Slovakia còn có một bộ phận khá lớn người Hungary sinh sống.
Chưa hết, vùng Silesia, nơi có lịch sử vô cùng quan trọng và đã đổi chủ nhiều lần, lại có một mẩu nhỏ nằm trong lãnh thổ Tiệp Khắc. Trên mảnh đất này lại có rất nhiều người Ba Lan sinh sống. Cho nên, thực chất quốc gia này là một quốc gia lắp lép. Cộng thêm việc họ thừa kế những di sản công nghiệp quan trọng nhất của đế quốc Áo Hung, bạn cũng có thể hiểu rằng Tiệp Khắc chính là một đế quốc Áo Hung thu nhỏ. Họ thừa kế luôn cả những vấn đề nan giải mà đế quốc Áo Hung từng phải đối mặt. Sau đó, khi ký kết Hòa ước Saint-Germain, do các đại diện của Tiệp Khắc mong muốn xây dựng một quốc gia thống nhất, nên khi đệ trình bản đồ, họ đã cố tình hay vô ý làm mờ đi những vấn đề về sắc tộc và khu vực này. Kết quả là nước Tiệp Khắc được thành lập, nhưng đồng thời cũng tự đào cho tương lai vô số cái hố. Vì vậy, khi Hitler đưa ra những yêu sách kiểu như vùng Sudeten phải thuộc về nước Đức hay dân tộc Đức cần được quyền tự quyết, thì hắn hô hào những khẩu hiệu này một cách cực kỳ tự tin. Tại sao ư? Bởi vì cái tấm bài vị đạo đức này, nguyên tắc dân tộc tự quyết, là do các ông Anh, Pháp, Mỹ tự tay dựng nên sau chiến tranh mà. Do đó, Anh và Pháp vào thời điểm này tuy đã cảm nhận được dã tâm của đích, nhưng trên phương diện dân tộc, họ vẫn buộc phải tỏ ra thông cảm với người Đức ở vùng Sudeten. Và rồi, đến giờ Hitler chém gió. Đây là lần mở rộng lãnh thổ cuối cùng của tôi. Thủ tướng Anh Chamberlain đã phớt lờ lực lượng tác chiến tinh nhuệ và phòng tuyến chiến lược của Tiệp Khắc, phớt lờ luôn thái độ ủng hộ Tiệp Khắc rất rõ ràng và công khai của Liên Xô trước thềm hội nghị, phớt lờ cả ưu thế quân sự mà Pháp vẫn còn đang nắm giữ lúc bấy giờ. Chamberlain đã đồng ý. Đại diện của Tiệp Khắc bị buộc phải vứt bỏ phòng tuyến tự nhiên của mình để rồi đổi lại được một tờ séc khống, lời hứa suông của người Anh. Bây giờ, an ninh của cả một quốc gia đặt hết vào hai tờ séc khống, một tờ do người Pháp đưa trước đó và một tờ do người Anh vừa mới đưa. Nhưng vấn đề là một quốc gia vốn dĩ đã tồn tại mâu thuẫn dân tộc to lớn như một khối lắp ghép. Một quốc gia lắp ghép vốn dĩ được thành lập dựa vào các hiệp ước. Giờ đây, khi những hiệp ước trước đó bỗng chốc biến thành bới giấy lộn, chuyện gì sẽ xảy ra? Chỉ cần nghe đến cái cớ dân tộc tự quyết là có thể xâu xé một miếng đất. Thế là người Ba Lan nhảy vào lấy đi vùng Teschen. Người Hungary cũng ập đến, chiếm lấy những lãnh thổ vốn thuộc về Vương quốc Hungary cũ. Người Slovakia dưới sự hậu thuẫn của Hitler cũng thực hiện quyền tự trị. Trong hoàn cảnh đó, nước Tiệp Khắc trên thực tế đã tan rã. Những bài học lịch sử giản lược thường kể rằng, năm thứ hai sau khi ký Hiệp ước Munich, quân Đức đã chiếm nốt toàn bộ phần lãnh thổ còn lại của Tiệp Khắc. Nhưng mà, rõ ràng Tiệp Khắc vẫn còn cầm trong tay những tấm séc khống là lời hứa bảo đảm của Anh và Pháp cơ mà. Tại sao lúc này Anh và Pháp lại không xuất binh để thực hiện lời hứa của mình? Giải thích thế nào đây? Lời giải thích của Chamberlain là sự bảo đảm quốc tế của Anh và Pháp theo Hiệp ước Munich là để phản ứng khi nước Tiệp Khắc bị xâm lược. Còn những gì đang diễn ra ở Trung Âu hiện nay là việc Đức, Hungary và Ba Lan chia nhau miếng bánh này là sự điều chỉnh cương vực của nước Tiệp Khắc, chứ không phải là họ bị xâm lược. Do đó, chúng tôi không thể phái binh. Chao ôi, nghe đến đây huyết áp có tăng vùn vụt không chứ? Thật sự quá tức người. Ông ta còn bồi thêm một câu. Chúng tôi là những người làm chứng cho Hòa ước Versailles. Những người vạch ra biên giới quốc gia khi đó lẽ ra phải nghĩ đến việc những đường biên giới này thi thoảng sẽ được điều chỉnh chứ. Lạy Chúa tôi, Chamberlain, tôi thực sự cạn lời. Cuối cùng, chúng ta hãy tổng kết xem sau một hồi thao túng tại Munich, các bên đã đạt được gì. Phe đồng minh đánh mất đầu cầu quan trọng nhất tại Trung Âu, đánh mất hơn 30 sư đoàn lục quân được trang bị tận răng của Tiệp Khắc, phớt lờ và ghẻ lạnh Liên Xô, người vốn có thái độ rất tích cực và rõ ràng, khiến Liên Xô quay xe, chuyển sang bắt tay với Đức, dẫn đến Hiệp ước Xô-Đức sau này. Trong nội bộ phe cánh, Pháp đã chọn cách nằm im từ sớm, tổ chức tiểu hiệp ước mà họ dày công xây dựng từ sau Thế chiến I này tan thành mây khói. Ngược lại, về phía Hitler, hắn đã tái vũ trang thành công, giành được lãnh thổ và dân số rộng lớn bao gồm cả Áo và Tiệp Khắc. Quan trọng nhất là nuốt trọn năng lực sản xuất công nghiệp hùng hậu của những nước này.
Đồng thời, hắn cùng Mussolini xác lập nên trục Berlin-Rome. Sự nhượng bộ liên tục của Anh, Pháp, cộng với thực lực không ngừng tăng trưởng của bản thân đã giúp Hitler đi nước cờ tiếp theo, tiến quân vào Ba Lan. Cuối cùng, liên quan đến Hiệp ước Munich, chúng ta hãy bổ sung một câu kết luận xác đáng nhất. Nước Anh chủ động thi hành chính sách dung dưỡng, còn nước Pháp do bị kìm hãm bởi thực lực và tình hình chính trị của mình đã lựa chọn đi theo Anh để thực hiện chính sách dung dưỡng đối với Đức. Và thế là Hiệp ước Munich được ký kết. Kết quả của hiệp ước này là làm tan rã một cường quốc tại Trung Âu. Sức mạnh của nó bị sáp nhập hoàn toàn vào Đức, dẫn đến cán cân thực lực thay đổi thêm một bước nghiêm trọng. Đồng thời, sự tan rã của Tiệp Khắc cũng khiến hệ thống an ninh Trung Âu vốn có do Pháp dày công xây dựng hoàn toàn bị vô hiệu hóa. Quá trình diễn ra hội nghị đã phớt lờ thái độ tích cực và rõ ràng của Liên Xô, làm sâu sắc thêm sự mất lòng tin của Liên Xô đối với Anh Pháp, từ đó dẫn đến việc họ tìm cách tiếp xúc với Đức. Cuối cùng, còn một điểm nữa, nội dung này chúng ta sẽ bàn kỹ trong video sau. Đó là toàn bộ Hiệp ước Munich đã củng cố thêm uy tín của Hitler trong nội bộ nước Đức. Chính điều này cuối cùng đã khiến hắn dám binh hành hiểm chiều, đi nước cờ liều lĩnh, tiến quân vào Ba Lan. Vì vậy, trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ nhìn từ góc độ của quân đội Đức, mượn góc nhìn của Manstein và Guderian để phân tích kế hoạch quyết sách của Đức trước khi chiến tranh bùng nổ, cũng như quy hoạch chiến dịch mà Đức đã vạch ra trước khi bắt đầu chiến dịch Pháp ở mặt trận phía Tây, thứ cuối cùng đã giúp họ giành chiến thắng. Lời cuối, tôi cũng muốn nhấn mạnh với mọi người một điều. Cá nhân tôi thực ra không thích việc chúng ta phân tích lịch sử hay lựa chọn của người trong cuộc dưới góc nhìn của người phán xử sau khi sự đã rồi, hậu kiến. Ví dụ như Chamberlain, ông ấy quả thực không biết dã tâm của Hitler cuối cùng lại bành trướng đến mức độ này. Hơn nữa, nước Anh lúc bấy giờ từ chính quyền đến dân chúng, phe chủ hòa vẫn là dòng chủ lưu. Cho nên, có lẽ theo logic trước đây của tôi, chúng ta không thể nói hội nghị lần này hoàn toàn là trách nhiệm của Chamberlain hay của bất kỳ ai cụ thể. Nhưng, hãy nhìn vào lịch sử sau đó. Hãy nhìn vào những tổn thất của Thế chiến II. Nhìn xem cuộc chiến đã khiến bao nhiêu người phải lưu lạc, mất nhà mất cửa, thậm chí gây ra bao nhiêu bi kịch phản nhân loại. Vì vậy, cuối cùng, tôi xin trích dẫn một câu nói của Churchill trong cuốn hồi ký về chiến tranh thế giới thứ hai để khép lại chương trình hôm nay. Bất luận động cơ của những người gây ra bi kịch này chân thành đến mức nào, họ đều phải chịu trách nhiệm cho kết quả đó và đều đáng phải chịu sự lên án của lịch sử. Đây là kênh Beam and Mer Military. Cảm ơn sự ủng hộ và theo dõi của mọi người. Hẹn gặp lại trong video kỳ sau.